Lại ăn dưa hấu. Ui dồ, ăn hết luôn nè. Trời ơi, ui trời trời trời, ui trời, con mắt cổ nghe chưa? Nhai đàng hoàng lại. Chô ăn mình đi dơ. Không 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 không, đủ đâu, ăn nhiêu đấy thôi. Không, không có thèm nữa. Ăn nhiêu đấy rồi, cái bụng con nè. Chô, coi đây, em bí ơi, em bí ơi. Rồi dạy, không rồi dạy. Ui chu cha, làm món làm cái gì vậy? Trời ơi, chết rồi.